Có những ngày ta không chạy nữa, chỉ ngồi xuống thật khẽ trong một góc lòng tĩnh lặng, giữa muôn trùng tiếng gọi của đời. Chợt nhớ đến người vẫn luôn hiện diện trong im lặng. Cha. Tôi đã sống một tuổi thơ thiếu vắng bàn tay ấy. 12 năm đầu đời, cha là một cái tên xa vời, như bầu trời khuya không ánh trăng. Chỉ khi đặt chân đến đất Mỹ, tôi mới được nhìn rõ khuôn mặt ấy. Người đàn ông lặng lẽ, không giảng dạy gì, nhưng mang trên vai một ngọn núi. Rồi tôi lớn lên bằng đôi chân phiêu bạt. Cuộc đời tiếp tục đưa đẩy tôi lưu lạc, rong ruổi những nẻo đường xa lạ. Từ những con phố tấp nập Bangkok đến rặng núi mờ sương Vancouver, rồi San Francisco ấm áp trong ánh hoàng hôn. Và bao miền đất khác, mỗi nơi một cuộc sống, một công việc mới, một lần sống lại từ đầu. Càng đi xa, sống giữa những nền văn hóa khác biệt, tôi càng cảm nhận rõ tiếng gọi âm thầm. Mỗi chặng đường mang một giai điệu riêng biệt, và trong tôi, tiếng vọng ấy vẫn đều đặn ngân vang. Sự hiện diện thầm lặng của cha theo tôi từng bước, như ngọn lửa ầm ĩ trong gió, dẫn lối giữ cho lòng tôi không rơi vào hư vô. Cha không hay nói, cũng không ôm tôi hay dặn dò điều gì. Ông chỉ có một kiểu yêu là im lặng. Tôi từng không hiểu, từng băn khoăn. Nhưng giờ đây, khi đời sống bắt đầu dạy tôi bài học về sự có mặt, tôi mới thấy im lặng ấy không phải là khoảng trống, mà là một điểm tựa. Tôi nhớ một buổi chiều, cha và tôi dạo bộ, không nói gì, chỉ có tiếng gió thổi qua những cành khô và bóng hai người in dài trên mặt đất. Nhưng kỳ lạ thay, chính khi không ai nói một lời, lại là lúc tôi cảm được rõ nhất tình thương ông dành cho tôi. Không ràng buộc, không đòi hỏi, chỉ hiện diện, vững vàng, trầm mặc như núi. Cha không bao giờ nói, cha tin con. Nhưng chính sự yên lặng của ông, lúc tôi quyết định rẽ sang con đường mới, là lời khích lệ vững chắc nhất. Chúng ta ai cũng từng trách móc cha vì một điều gì đó, vì một vết thương xưa, hay chỉ vì cha không biết cách bày tỏ như ta mong. Tôi cũng vậy. Nhưng rồi, một ngày nào đó, khi đủ bình yên để nhìn lại, tôi nhận ra cha cũng chỉ là một người đang học làm cha, giống như tôi đang học làm con. Giờ đây, cha tôi đang bước vào một hành trình khắc nghiệt, một cơn giông cuối cùng của cuộc đời. Tôi trở về cùng mẹ và hai chị thay phiên bên ông,
chăm sóc từng hơi thở, từng khoảnh khắc lặng yên. Không còn nhiều lời để nói, nhưng mỗi lần nắm tay cha, tôi cảm nhận rõ hơn bao giờ hết. Tình yêu không nhất thiết phải dệt nên bằng lời, mà là sự hiện diện, một khoảng lặng đầy ắp yêu thương. Chỉ cần có mặt, chỉ cần lặng yên bên nhau, chỉ cần một ánh nhìn, một hơi thở. Có những thứ càng trưởng thành, ta mới học cách lắng nghe. Có những tình yêu, chỉ khi người sắp rời đi, ta mới thấy rõ hình hài của nó. Nếu bạn còn cha, đừng đợi ông nói ra. Hãy ngồi bên, dù chỉ trong lặng thinh. Vì có khi, sự im lặng ấy chính là cách cha yêu bạn sâu đậm nhất. Hãy trân trọng những khoảnh khắc không lời ấy, bởi đó là ngôn ngữ của trái tim. Hãy để nó dẫn lối bạn về bên người thân yêu. Hẹn gặp lại bạn trong những phút giây tĩnh lặng kế tiếp.